Okay, good morning everyone. Chào quý vị. As I started talking to Khoa, last week we talked about how meditation will give you energy, will energize you. Tuần vừa rồi chúng ta mới nói là cái thiền đó, cho quý vị cái sức, cái sức lực, cái năng khí. It will give you the energy to, by the mere fact that you cross your legs and you sit quietly, will naturally energize you. Làm sao tăng cái sức quý vị, tăng cái khí lực quý vị? Tại vì quý vị chỉ cần lắng cái tâm lại, ngồi xuống, tự động nó khí nó sẽ, cái sức nó sẽ tăng. Okay. That's what it takes. You need to quiet your mind and cross your legs. And that's how you energize yourself. And that's important to do. Remember that we highly recommend you sit for an hour in the morning to start the day. Và với tuần trước chúng tôi đã khuyên quý vị mỗi ngày ngồi 1 tiếng đồng hồ buổi sáng để có sức làm việc trong ngày. Okay. And then at the end of the day, if you get tired, it doesn't hurt to go exercise, or better yet, to meditate. Và cuối ngày khi mà mệt mỏi đó, thì quý vị có thể đi tập thể thao thể dục hoặc là ngồi thiền. It's better than taking a glass of water or eating snacks. Là như vậy tốt hơn là uống rượu, uống bia hoặc là ăn cái kẹo. Much healthier for you. Sức khỏe nó quý vị sẽ lành mạnh hơn được. Okay, any questions about that? Có ai thắc mắc gì không? Okay. What is the advantage of having energy? Energy is strength. Is the basis of your strength. Cái sức lực, cái khí lực là cái căn bản của cái sức mạnh của quý vị. Okay. So you, by meditating, you building up your strength. Khi quý vị thiền, quý vị đang tụ tập lại cái sức mạnh của quý vị. Okay, and now you have the energy and the strength. Quý vị có sức lực và có sức mạnh rồi đấy. Thì để làm gì? What for? What are you gonna do? Each school of meditation has a different emphasis. Mỗi cái truyền thống của thiền đó, nó có một cái mục tiêu khác nhau. Okay? If you talk to the externalist, quý vị về người can someone get me I think I saw some flyers on the table of that guy who looks like a monk, but he's a lay person. He wears yellow robe. Is on the dining table. Yeah. Okay. So if you talk to the non-Buddhist meditation practitioners, they will tell you that you want to meditate because of some clear advantages, skill set you're going to have. Bên cái phía mà không phải là Phật giáo đó, thì họ về thiền cái vị, tại họ nói cái vị thiền thì cái vị có những cái khả năng mà cái vị có thể phát triển được. So meditation, according to them, will help you develop special skills. Giúp quý vị phát triển những khả năng that you don't have before. Okay? For example, the Taoists, như bên phía mà Đạo giáo, they have very good meditation techniques. Bên Đạo giáo họ có những cái phương pháp thiền rất là hay. Very good. I assure you, they're very, very good. And their purpose of meditation is they teach you
to apply these meditation techniques. Bên đạo giáo thì dạy quý vị những phương pháp thiền này, pháp luyện công đó, in order to develop spiritual abilities, để giúp quý vị phát triển những cái thần thông. Okay, for example, the Taoists are known to see things. Như bên đạo giáo, người ta có thể thấy, they open their spiritual eye. And for example, I believe a couple of weeks ago when a woman came down here from San Francisco to look at our Shira collection, she came in, she saw so much light from the Shiras. 2 tuần trước, chỉ có cái bà kia, người Hoa, từ bên San Francisco xuống đây để coi chiêm bái xá lợi. Bà vào một cái, bà mắt bà chóa lên. Bà thank you. Bà thấy ánh sáng, xá lợi nó phát ánh sáng, nó phát quang. Okay? It's because I believe she's a Taoist practitioner, tại vì thầy tin là cái bà này tu theo cái phương pháp đạo giáo, or chi công hoặc là khí công, similar kind of practice. Chi công actually is he asked me, it's not as effective as the Taoist. Nếu thầy khi hỏi thầy, ép thầy sẽ nói là khí công nó không thường như khí công, nó không được hay bằng cái đạo giáo. But anyway, so she saw these lights because these people, they practice in order to be able to see things. They're seeking these abilities. Tại sao họ có được cái mắt, mở được mắt thiên nhãn này nọ? Là tại vì họ tu với cái mục tiêu là phát triển những khả năng đặc biệt này. Okay? Or in particular, the Taoists are very well known for the healing abilities. That's why most of these Eastern medicine doctors are Taoists, very good Taoist practitioners. Bởi vậy những cái người mà bên đông y đa số mà bác sĩ mấy thầy thuốc mà đông y thuốc ta mà giỏi đó là người tu đạo giáo. Okay, because they develop these abilities to heal. Họ có những cái by using qis, họ có những cái khả năng và chữa bệnh bằng cách là dùng cái khí. For example, this is what a Taoist know. Cái tu đạo giáo nó nổi tiếng ở đó. So for example, this is a guy I believe is very famous. Hàng như cái ông này là ông nổi tiếng, especially this is a flyer we got recently from him. He's very famous because he has known for healing abilities. Hàng như ông là nổi tiếng tại vì ông chữa rất nhiều bệnh. Okay. So these people practice in order to develop their special skills. Họ tu, họ có phát triển những khả năng đặc biệt của họ. Okay. So that's what the non-Buddhist practitioners they made. The main draw is to help you develop these abilities. Thành ra những cái người mà ngoài đạo đó, người ta dạy thiền quý vị để giúp quý vị phát triển những khả năng đặc biệt này. But for the Buddhists, we don't do that. Ngược lại bên Phật giáo chúng ta thì không làm chuyện đó. We don't stress it at all. Chúng tôi không chú nhấn mạnh cái chuyện này. At least the mainstream Buddhist practitioners, they don't do that. Nhất là những cái ngành mà chánh giáo, chánh pháp đó, những cái dòng chánh pháp, họ cũng có dạy như vậy. Okay. All right. Why not? Tại sao không? Because it's not the most important purpose of meditation. Tại vì cái mục tiêu của thiền không phải để mà phát triển những khả năng đó. Not at all. It's never intention of meditation, Buddhist meditation, to develop these abilities. Bên cái thiền tông của chánh pháp đại thừa đó, mục tiêu thiền không phải để phát triển khả năng này. Okay. The purpose of meditation in Buddhism is to develop
your wisdom. Cái dùng của cái mục tiêu của thiền trong cái chánh pháp là giúp quý vị mở cái trí huệ. That's the highest purpose of meditation. Cái đó là cái mục tiêu cao nhất của thiền, là để mở trí huệ. It's the highest purpose of meditation. Spiritual penetration, spiritual powers are one of the lowest forms of use of meditation. Cái thần thông đó là một cái dùng mà thấp nhất, những cái loại dùng mà thấp nhất trong cái thiền. Cái thiền mà cái dùng của thiền mà cao nhất là để mở trí huệ. Okay, so the highest purpose of meditation is to open your wisdom. And one of the lower forms of purposes of meditation is to develop these special abilities. Okay? Any questions? Ai thắc mắc về chuyện này không? Why do I talk about it? Tại sao phải nói chuyện này? Because as you meditate, as your meditation skills improve, tại vì khi mà quý vị cái công phu thiền quý vị càng ngày nó càng tiến bộ đấy. You naturally will develop these special abilities. Thì tự động quý vị sẽ có những cái khả năng đặc biệt này. You don't have to look for them. You don't have to be greedy for them. Quý vị không cần phải tham lam. Tự động sẽ có. In fact, if you're not greedy, they will be much bigger, much stronger. Tại thiệt ra nếu quý vị mà không tham lam những cái thần thông đặc biệt này, thì những thần thông nó còn mạnh hơn, mà nó còn nhiều hơn. Yeah. Dạ thưa thầy, có trí tuệ để làm gì thầy? Okay. I'm glad somebody asked. Có người hỏi, somebody asked, so why would you want to open your wisdom? Seems to him, apparently, if I can interpret him, that spiritual penetration is more useful than wisdom. Đúng không? Chắc có thể là cái thần thông nó có lợi hơn là mở trí huệ. No? Don't you think? If you, for example, open your spiritual eye, chẳng hạn như quý vị mở thần thông, and then you see that what's the next lotto number is going to be. Quý vị thấy được cái số độc đắc là số gì? Okay, don't be greedy now. Muốn biết được cái số độc đắc mà sắp tới là số gì? Okay, maybe not all of them, maybe just 2 numbers. Số đề chẳng hạn, mình cần biết hết tất cả số, mình biết 2 cái số đề cuối cùng thôi, cũng làm nhiều tiền rồi. You can make a lot of money already. Okay, wouldn't that be more useful? Nó có lợi hơn không? Yes, Khoa says yes. Khoa is intent upon making a lot of money with or without meditation. Khoa để tránh khổ thầy. Tránh khổ. Khoa says you open your wisdom in order to avoid suffering. Yes. What do you think? Cái vị nghĩ sao? Thưa thầy, có trí tuệ thì không có làm điều ác. When you have wisdom, you don't create offenses. You don't do evil. Nó có lợi gì? What's the point in not doing evil? Con tránh điều ác là làm thì lợi cái gì? Tránh khổ. Avoid suffering. Okay? Why is it important? Tại sao nó quan trọng? Isn't making money more important? Isn't having special abilities that you can use and translate into concrete material things like more money, better cars? Isn't it more useful? Người ta khổ là người ta không biết, không hiểu,
Khoa says people are suffering and they don't realize it. It sounds like he's speaking from personal experience. Ông này hình như là nói về cái cá nhân, kinh nghiệm cá nhân. Yes. Dạ, thưa thầy, vậy trong trí tuệ có bao nhiêu loại trí tuệ khác nhau? So how many types of wisdoms are there? I thought the purpose in life is to be happy, isn't it? Không phải mình sống để mình tìm hạnh phúc không? Right? We all want to be happy, don't we? Ai cũng muốn hạnh phúc đúng không? Does having spiritual penetration make you happier? Có thần thông có giúp quý vị khỏe hơn, hạnh phúc hơn không? You think? Sometimes. Khoa says, yeah, it would be nice. I will not refuse it. This guy here makes a lot of money, has a lot of people. Cái ông này có rất nhiều tiền, có rất nhiều đệ tử. You think he's happy? Not sure. Chưa chắc. Ông này có cái gì? Ông này có hạnh phúc không? Sarah says, yes, absolutely. Money, I take money at any time. Right, Khoa? Huh? He's very well known. He has a humongous following. He's very rich. He's very powerful. People tremble. They come and beg him to help him heal the illness. Ông này nổi tiếng lắm, nhiều tiền, nhiều bạc, nhiều người theo lắm, mà có sức chữa bệnh người ta. Yes. I'm not advertising for him. I'm just, if you'd like to go to him, you're most welcome. Okay, I'd be glad to show you where it's going to be. Yes? Nhưng mà ông, con không biết ông có thực sự hạnh phúc không? Do we know he's really happy or not? Dạ, ông chữa bệnh vậy thì ông chữa hết tất cả các cái bệnh khác trên thế gian không? Can he heal all the illness in this world? Of course he can. Đâu có ai chữa hết nổi đâu. Dạ, đúng. Even the Buddha cannot. Ngay Đức Phật chữa không hết nổi nữa. Actually, he won't. Thiệt ra Đức Phật không chữa đâu. Because he's too wise not to heal all the illness in the world. He can, but he's too wise. He will not. Thiệt ra Đức Phật có cái khả năng để chữa hết tất cả bệnh nhưng đều không chịu chữa. Cái đó gọi là trí huệ. If you have wisdom, you will not heal all illness. Cái gì có trí huệ sẽ không chữa hết tất cả bệnh. Because sometimes illness is a good thing. Tại vì nhiều khi bệnh là cái tốt. No, you disagree? Illness is not a good thing? Illness can be a very good thing. I agree. Because it motivates you to change. Tại vì cái bệnh nó giúp quý vị, khuyến khích quý vị đổi. Change your ways. Stop making mistakes. Không làm lỗi lầm. Okay? In fact, a couple of weeks ago, we met with some Buddhist practitioners. They follow the Tibetan approach where they heal a lot of people. There's a temple in La Puente, and you can go there too. You want to do healing for free. 2 tuần trước cái ông thầy đó cũng tới. Ông kia người cư sĩ mà cũng chữa bệnh luôn nè, theo truyền thống Tây Tạng. Có cái chùa La Puente gần đây nè. Quý vị muốn tới đó họ chữa bệnh miễn phí nữa. And I talked to him, and he says he's been doing this for 17 years now. Ông đã chữa bệnh 17 năm trời. He felt his destiny is to heal others. Ông nói là cái mục tiêu trong cuộc đời của ông là để chữa bệnh người khác. And I said, do you realize that your teacher who taught you this teach you that when you heal people, you take on their karmic retributions? Thì hỏi ông thầy, sư phụ ông có dạy ông là mỗi lần chữa bệnh như vậy là mình gánh cái nghiệp, quả nghiệp người khác không? Yes, he says, of course I know. And case in point, because my teacher
You know, I saw him heal a lot of people. Ông trả lời tôi biết chứ, tại tôi nhìn ông thầy tôi chữa bệnh. Okay, he has a Tibetan teacher, a Chinese teacher, who practices the Tibetan tantric approach. Người Trung Hoa mà theo thu cái pháp theo cái dòng Tây Tạng họ chữa bệnh. Okay, dùng cái thần chú để mà chữa bệnh. They use tantras to heal. Dùng những thần chú để mà chữa bệnh. Okay, and he says, I saw him how I came in early and I saw him take on more healing, more and more people. Ông nói là lúc đầu tôi gặp sư phụ tôi ấy, thì thấy để ý là ông càng ngày ông càng chữa bệnh nhiều, cái là bệnh nhiều người hơn, nhiều là bệnh khác hơn. And the end I saw how he took on more than he could handle. Sau cùng thấy là ông sư phụ của ông ấy, chữa bệnh nhiều hơn là sức ông có thể chịu đựng nổi. So I saw how he died. You know, he became very sick and he died. Yeah. Rồi thấy ông sư phụ ông là bệnh rất là nặng mà chết. So he said, so you saw how your teacher could not handle the karmic retributions for healing others. Thế mới hỏi, vậy chính ông đích thân thấy là sư phụ của ông ấy là chữa bệnh người khác mà bị bệnh cuối cùng bị trọng bệnh mà tự chữa không được. He said yes. And this is what's going to happen to such people when you heal. When you heal others, you take on the karmic retributions, and you will be sick yourself eventually. Ta nói đây này, cái ông này cuối cùng sẽ bị như vậy. Okay? Trong tương lai sẽ bị như vậy. Okay? So, and they don't even realize it. Họ không thấy được cái này luôn, họ không thấy được cái quả báo của họ luôn, để mà của họ luôn, dễ sợ như vậy. Anyway, this is why in Buddhism we don't do healing. We don't look for these special abilities. Bởi vì cái thiền tông, chánh tông không có chú trọng những cái khả năng này. Okay? Because these things, if you have, it's just like you don't want to give someone who is not wise, like a kid, a machine gun. Hay như cái gì, một đứa con nít đó, nó chưa hiểu gì hết, làm sao mà cho nó cái súng được. Okay? He doesn't know how to use it. Không biết dùng cho nó làm cái gì. Okay? Questions? Hỏi năng mắc gì không? So, what are the types of wisdom? Trí huệ là cái gì? That's a good question. What is wisdom? Yes, sir. Con nghĩ theo wisdom với sự hiểu biết về cái sự hiểu biết. Nếu mà con nói về cái bình thường ở thế gian thôi, thì làm sao hiểu biết chiếc xe, ví dụ như là chiếc xe nó chạy sao, cái nhà nó cấu trúc sao, rồi qua cái thời gian nó sẽ được bao lâu, rồi chiếc xe nó chạy được bao lâu, rồi trong chiếc xe nó có cái gì làm. Đó là chuyện hiểu biết như vậy, nhẹ nhàng thôi. Cái đó gọi là trí huệ là không? Dạ. Cái đó phải là trí huệ là không? Cái đó con không dám nói tới trí tuệ cao siêu. Cái đó là tri thức chứ không phải trí tuệ. Dạ, trí thức. He says, in a worldly perspective, there is something like knowledge of architecture, knowledge of engineering, knowledge of medicine. I say, that's knowledge, it's not wisdom. So what is wisdom? Trí huệ là cái gì? Anyone? Yes. What we sense every day, see, eat, or hear, touch, all those things are not real. It's what we somehow made it to believe to be the real, the truth. But
wisdom will show that what we feel and sense, all those things is not the real things. There's something more true beyond that. Not be fooled by appearances, you're trying to say. Okay? Trí huệ là không bị cái tướng nó làm cho mình bị mê muội. Okay? You're not confused by appearances. That's wisdom. Okay? What else? What other form of wisdom is there? Yes. To prevent angry and then make your life happier. Okay. You don't get angry and you're happier. Okay? That's not wisdom. Cái đó không phải là trí huệ. That's being smart. You don't get angry, that's pretty smart. And you be happier, that's pretty good. Okay? Yes. Trí tuệ, wisdom could be understand like the realization between the thing that's permanent or is non-permanent. The knowledge that things are permanent and things are not impermanent. Yes, that's wisdom. Cái đó là trí huệ. Biết cái mà nó tạm bợ hoặc là cái mà nó trường cửu. Đó là cái trí huệ. That's correct. Yes, sir. So just understand the things in the right way. Biết cái đúng cái sai. Okay? It is to be able to let go of anger, stupidity, and kind of attachment. It's the same idea, but she put it wrong. You put it right. It's the same idea that you are able to let go of the three poisons: greed, anger, stupidity. Trí huệ là cái ý kiến hai cô này giống nhau. Như là một cô nói dùng cái chữ sai, còn cái cô này dùng chữ đúng. Okay? Là mình bỏ được cái tham sân si của mình, cái tam độc là trí huệ. It takes wisdom to be able to let go of the three poisons. Có trí huệ mới có thể bỏ được cái tai hại cho mình. Yes. Wisdom is something that is stopped from you react. Like when you face certain things and then your mind rises and then wisdom stops you from that thinking. Very good. Now you get into more practical aspects. Cái này là trí huệ là mình không phản ứng. That's wisdom. If something happens to you and you don't react to it, that's called wisdom. But you agree or disagree? I agree, but you have to understand what is that too, right? No, you don't. Or you can react or not react. You don't have to react. That's wisdom. Then like a rock doesn't react. That's true. If it's a rock doesn't react anything, But a rock is dead. Then that's... You are alive and yet you don't react. That's called wisdom. Yes, but we have material in our body. Everything, the form, everything with sensation, anything during the meditation. You are called what you call a sensing being. A rock is insentient, meaning it has no feelings. Right. It's very hard to not react when you have feelings about it. Mình không phản ứng khi mình có cái cảm thọ, mà rất là khó. Yes. One day you said that knowledge, difference between knowledge and wisdom would be the problem. I don't want to put the words in your mouth, but you spoke about knowledge and wisdom. Yes. And you said that wisdom yields to knowledge. Yields to knowledge? I didn't say that. Don't put words in my mouth. You're causing problems for me already. You adding. The stupid can make the difference between a wise person. See the difference between a wise person and A smart person. Because you said that when a smart person wants to speak and say and show what is right or wrong, wisdom just lets them talk and doesn't react to anything. Wisdom is better, yes. And no one else.
Okay. So what's the difference? She's bringing up another subject. Knowledge and wisdom, what's the difference? Cái tri thức với lại cái trí huệ nó khác nhau chỗ nào? Yes. Knowledge is knowing a lot of information, but wisdom is knowing the right information at the right time, or knowing what to do. Knowledge, you know a lot of information. Trí là trí thức là biết nhiều, còn trí huệ là biết cái đúng. Okay, yes? Knowledge is something that human discovered or found. The wisdom is produced something that natural, something that we have. This woman is dangerous. You guys are dangerous. You keep on bringing me into the abyss. Mấy cái người này nguy hiểm, nói tầm bậy tầm bạ không mà nó dẫn thầy vào cái ngay cái bên cái vực thẳm. Yes. So knowledge is mundane in a mundane, and wisdom is intuition, and it can be developed by meditating. Okay. Okay. I asked for this. Yes. You're right. Knowledge can be something you go to school for it. It's like getting the degree in medicine, or it's a pharmacy degree, or it's a dentistry. It's good to understand, any subject that you're looking for. That could be a knowledge. You know what my teacher defines wisdom is? Có biết thầy của thầy dạy trí huệ là gì không? You know what he defines wisdom as? Anyone? I còn không biết. My teacher defines wisdom as to see your own faults. Cái trí huệ ông thầy dạy là thấy cái lỗi của mình, là trí huệ. You have real wisdom, you see your own faults. Cái người mà có trí huệ chân chính thấy được cái lỗi của mình. The people who are smart see that they are right. The people who are wise see they are wrong. That's true. Cái người mà thông minh thấy mình đúng. Cái người mà có trí huệ thấy mình sai. People who are smart spend their time proving to themselves and to others they are right. Cái người mà thông minh bỏ sức, bỏ thời giờ ra để chứng minh cho mình, cho chính mình và cho người khác là mình đúng. Agree or disagree? Yes. Ego. It's tiring. Look at that. See how smart she is. It's tiring. You spend so much energy to keep on proving yourself. It is so tiring. Mình cứ bỏ hết bao nhiêu sức mình để mà mình chứng minh hoài là mình thấy nó phí sức dễ sợ, mệt dễ sợ. I have an experience with my daughter at school. It's always about competing. Yes. And when they compete, they get Recognition. No, other girls get angry, and then they get bad energy from other kids. Uh-huh. So I've been talking to her about it, that it's impossible because you really have to show your skills to the teacher. Mm-hmm. So on Friday she came home and she says, what I did this time, they put us to run, and I felt so weird because I didn't want to run for nothing. I didn't have motivation. And I did my runs, and I finished probably what he told us to finish. I don't know how many miles, but I finished in 11 minutes. And the only thing I sat down in the shade, under the shade of the tree, and I sat in full lotus, and I just didn't let anything to affect me. I just thought that everybody was just too eager to compete. Mm-hmm. And she
So what I'm thinking is that she's a loser. She lost out, right? she was what? She didn't win. She didn't care. She didn't even mention whether she knew she was the winner or not. Mm-hmm. But the thing is that she has been under so much pressure that she finally said, no, I'm not going to compete with you. Is that why she cut your fingers? Oh, that's different. It's a lack of wisdom somewhere in that finger. Okay. You get pulled by others into doing things that are not necessarily good for you. Cái người bạn bè mình rủ rê mình làm những chuyện chưa chắc nó có lợi cho mình. Okay. So the wisdom is to see your faults. Cái trí huệ là thấy cái lỗi của mình. Is one of the hardest things to do, to see your own faults. Cái chuyện mà khó nhất trong cuộc đời là thấy cái lỗi của mình. It's not the inventions. Không phải cái phát minh mới, mà cái lỗi của mình. It's the hardest thing to see. Cái lỗi mình là cái mà khó thấy nhất. Okay, it is. So you see, this is why the non-Buddhists say that the Buddha is so passive. Bởi vì cái người mà ngoài đạo ta nói Phật giáo chúng ta là tiêu cực quá. Because all we do is look at our own faults. Mình chỉ lo nhìn cái lỗi mình không. How productive is it? Nó có lợi gì? Yes. Why is it? What's so great about it? Huh? Yes. That's how you create the peace. You don't really try to get out there, and people try to improve themselves to get. But people are competing. Yeah, competing. You're competing. You're losing. Right. You no longer winning. You're not rewarded. Yeah. Tại vì như vậy mình nên không cạnh tranh thì làm sao người ta thưởng? How are you going to get a raise? Come on. But winning is not really truly winning, and losing, because it really depends on the perspective. I mean, you might win at that time, but it's not temporary forever. Temporary. When you win, somebody lose, and they're So what? Let them lose. But you're afflicting the other person. You have to know that when you're winning. Who cares? I'm getting my raise. You're not being practical. I'm something wrong with you. Come on. I need that raise to buy my wife a new car. Otherwise, she's not going to be happy. I'll let you have a raise. I don't have to have that raise. Huh? Think about it. It's practical. Huh? If you're not competing, how are you gonna go forge ahead? How are you gonna make progress in your life, in your career? Cái vì không cạnh tranh làm sao mà tiến bộ được, làm sao mà tiến tới trong cái nghề nghiệp mình được? You mean to tell me that you're so passive, you go to work and you don't compete? Huh? Raise your hand. Anyone goes to work and doesn't compete? Ai tới sợ làm không cạnh tranh? You don't compete at work? Không. You're not fired yet? Huh? He's self-employed. He's self-employed. No. That's why he cannot be hired. He cannot be hired. That's why he has self-employed. Không ai mướn người ta phải tự làm việc lấy. You see, if you interview and the boss asks you, you know, are you a competitive person? He says, no, I'm not competitive at all. You think they're going to hire you? No. Absolutely not. Cái đó không nhiều. Have you been a manager before? If you go interview and your manager asks you, you're going to work for me. Are you a competitive person? He says, no, I'm not a competitive person. You think I'm going to hire you? No, cái đó con không có trả lời. I still won't hire you if you don't answer my question. Yes. Thưa thầy,
sao mình có thể nhận cái lỗi của mình hoài được thưa thầy? I'm not talking about having a temper. I'm talking about competitiveness. Competition. Are you going to compete? Are you tell me you meditate, you have wisdom, you don't compete? Huh? Khoa, do you compete? Of course, Khoa is competitive. Never mind. You compete, right? I think you have to compete, but also you have to. You compete? I don't. You have no wisdom whatsoever. I don't compete because I probably just. Well, do you compare your house cleanness to another house cleanness? Like you might compare. Wait a minute. I don't believe this woman. Can you believe her says she doesn't compete? I know she competes. Okay? It's baloney. Suppose your husband goes home and he says, you know, honey, today I just saw your friend, your high school friend. My goodness, she's so pretty now. You don't care? She's so attractive nowadays. You don't care? You don't love him anymore, do you? You mean you women don't compete for looks? There's no wisdom in there. You know, Master, I will be crazy going to the mall every weekend to find things to make myself look good for other people. I don't do that. They don't do that. Good. Yeah. That's good. Okay, never mind. What about at work? Let's talk about something practical. You go to work. Don't you compete at work? Who competes at work? Raise your hand. Of course you compete at work, right? If you don't, you're going to get fired. You won't get your promotion. Mình không cạnh tranh làm sao mình được là thăng quan tiến chức được. Right? Yes. I think it's how the society is made. It's just you have to compete. Without it, you cannot survive in this environment. You have no wisdom whatsoever. Mấy cái người này không có trí huệ gì hết. These people who compete at work, you have no wisdom whatsoever. Nhưng mà actually, that's my judgment. That's my decision. If you compete at work, you have no wisdom whatsoever. thưa thầy, Agree, disagree. Let's not change subject yet, because I'm very unhappy about this. You meditate for the last 2 years with me, and you still compete at work. My goodness, you have no wisdom whatsoever. It's a human nature to compete. However, He says it's human nature. Is no excuse. Just because you are competitive is no excuse. I don't compete. I don't know why. yeah, but I mean, I compete, but I stop at certain, you know, I mean. Like, I just do the best whatever my boss give to me. Or give to me a project, I just do my best. That's it. I don't try to compete. I just do the good thing what I'm supposed to do. Why do I have to compete? My co-worker with me every day, sit next to me. We have a good laugh, fun, you know, working together. But I just finish my job. By the end of the day, go home. What do you think? You agree with that, sir? Do you agree that you should not compete at work like the way he does? I think we do compete because at work, like, we have colleagues and we... I just told you already. Didn't you hear me? You have no wisdom if you compete. Is that completely true? Not completely true? Who's the teacher here? Huh? It happened to me. It happened to me. I mean, I work every day. Just work every day. Why do you have to compete? Tại sao mình phải cạnh tranh? Why? Tràng, tại sao mình phải cạnh tranh? To survive. Tràng says, it's my survival, therefore I compete. Yes? Thưa thầy, thì con nhớ lại cái lúc mà khởi đầu mà con đi làm việc đó, thì con có một người bà con đưa con vô, và bên cái ông thợ kia cũng có một người đưa một cái đứa con bằng tuổi của con vô. Thì trong thời gian làm việc 3 tháng đó, thì nếu mà con không có làm giỏi đó, thì một là con sẽ bị đuổi, hoặc là cái người kia sẽ bị đuổi, cho nên con phải cố gắng. You don't compete, then they might choose someone else. You might get fired.
Is that true? Đúng là không? Yes or no? You never worked before in your life. What are you doing raising your hands? Yes. But if you're trying to compete, that means you're trying to lift yourself up and sort of push others down and be better than others. But if you're working, you really want to be part of a team and help support others in their function. At the same time as you do your job. Compete to prove others? Yeah? If you're part of one company, you're all working together. You shouldn't be pushing other people down. You never worked before. That's why you don't know what you're talking about. It sounds harsh, but what if you say compare? Compare? Yeah. This is so typical women. They make excuses. Isn't that the same, but compare is more softer way to say compete? But if you put in the compares or the competition, then you make yourself so stressful every day. I mean, not that I'm doing it every day. I'm just saying that's... She only competes every now and then. It's even worse. That's typical. It's typical of government public servants. They only compete once in a blue moon. Con thưa thầy, con thấy this is a real my workplace. Con có nhiều người làm chung với con, co-worker, the same co-worker, same level. Then we're working, and then a lot of people apply for that supervisor position. Yeah. And suddenly, until the last day, my boss come and say, "Hong, you need to apply." I said, "Why?" Mm-hmm. I want you to get promoted. That's it, and it's done. And I say to him, "There's a lot of people who got better qualified than me. Why you pick me?" I say, "Oh." He didn't fire you? No, he didn't fire me. He just promoted me. So this guy is weird. Okay. Why is there no wisdom in being competitive? Tại sao thầy nói là khi mà người cạnh tranh không có trí huệ? Don't answer that. Yes? Because she's going to come up with excuses. Why is there no wisdom in being competitive? Because they don't see their fault. Why you repeat my words like a parakeet? When you teach me, then you have to repeat them. I'm good. There's no need to compete. No need to. It's a wrong attitude because it's a wrong attitude. Như thái độ nó sai lầm. Why do you have to compete? Tại sao mà phải cạnh tranh? Because you fear that you're afraid you're going to lose your job. Tại cứ vì sợ sẽ bị mất việc, right? There's no wisdom in fearing. Có sợ là không có trí huệ. There's no self-confidence, không có cái tự tin. Đúng. Right? Why should be fearful? Yeah. If you are able, you're capable, they wouldn't fire you. Nếu thực sự mình có tài, mình có giỏi thì làm sao mà họ đuổi mình được? If you only focus on your being competent, are they going to hire? If you're really competent, are they going to fire you? No. Mình thực sự mình biết làm được, họ có đuổi mình không? Therefore, why do you need to compete? Tại sao phải cạnh tranh làm cái gì? Then someone might ask me, what about my promotion? Hỏi như vậy mình thăng chức là sao? Do you need to compete for your promotion? Do you have to compete for your promotion? Cần không? She says yes. She doesn't work either. Yes? Do you have to compete for your promotion? Yes. See? Cường says yes. Normally they do. Normally, see, typical woman. Yes? Do you need to compete for your promotion? Cần hay là không? No, you don't. Why not? You compete for your promotion only because you underestimate your boss. Say what? Say what? Let me think about this. Mình cạnh tranh về để mà thăng chức là tại vì mình coi thường ông thầy, ông chủ của mình. That's true. If your boss is good, he should recognize you're a better person, therefore he should promote you. Ông chủ mà giỏi á, nhìn ra được cái sức của mình.
Mình đâu cần cạnh tranh đâu. Tại vì if you're not qualified, why even if you compete, are you going to get it? No. Nếu quý vị không đủ sức, cạnh tranh có được hay là không? It's nonsense. You tell yourself, see Cường tell himself, I need to compete because otherwise I lose my job. Ông Cường nói là tôi phải cạnh tranh, tôi mất việc, tôi phải cạnh tranh tôi mới được tiến chức. You don't. So what do? You try your best. Mình chỉ cần tận lực của mình thôi. Mình không cần cạnh tranh. You try your best. That's enough. Mình chỉ cần hết sức của mình là đủ rồi. Okay? The rest is additional stuff that's necessary. Cái mà cái cạnh tranh không cần thiết. Agree or disagree? I agree. Agree? Right? Yes, 100%. Just do your job. Try your best. Yes. This is what my teacher said. You know, ông thầy cũng nói chuyện đó thôi, ông thầy chỉ nói chuyện đó thôi nào. Cố gắng hết sức đi con. Try your best. That's all you do. Dùng hết sức của mình thôi. Mình không cần biết. Feel confident in yourself. Don't feel confident. Don't feel confidence. Đừng có tự tin. To feel confident is not different than to feel you must compete. Mình nghĩ mình tự tin không khác gì mình cần nghĩ là mình phải cần cạnh tranh. Just the opposite of feeling you need to compete. That's all. Nếu mình nghĩ mình tự tin nó chỉ ngược lại là mình nghĩ là mình phải cạnh tranh thôi. No difference. When you compete and you lose, the loss is Hurt a you. lot bigger. I mean, you get a lot more afflicted by it. Hurt more. Yeah, it hurts more. Disappointed. I don't know. I never competed in my entire life, so. Okay. There's no need to compete. Không cần cạnh tranh. This is what I call. Cái đó thầy gọi là gì? I call professionalism. Cái này thầy gọi là cái I don't know what's Vietnamese for professionalism. Là mình làm mình chuyện nên làm thôi. Okay. You do what you should be doing in the first place. Mình nên làm chuyện mình nên làm thôi. When whatever you do, try your best. Mình làm cái gì mình cố gắng hết sức của mình thôi. At the end of the day, you're done. You try your best already. There's nothing else you can do. Why should you worry about it? Khi mình cố gắng hết sức của mình rồi, về nhà là mình làm xong chuyện mình rồi. Mình không còn gì phải làm nữa. Right? Yes? So you do your best and you don't feel anything after that. Just that's it. Oh, is that the case? He says, then you become a rock. See, this is what the problem with some people. If you try your best, you feel nothing, then you but a rock. Nếu mình hết sức của mình không có cái cảm tưởng gì hết á, mình chỉ là cái cục đá thôi. Yes? Of course you should feel something about after you try everything. You should be proud of your professionalism. Mình có cái thỏa mãn của cái mình đã hết sức của mình chứ. You should be proud that you try your best. Reward, yeah. You should be proud that you try your best. Yeah. Yes. Is that wisdom? I think it is. I'm pushing it. I mean, you try your best, and by the end of the day, you go home. You maybe look back what you've done. Did you do anything wrong? And that's all. And you don't hurt anybody. And you're happy. When I talk about pride of being professional, okay, it's not really the pride you talk about. Khi thầy nói mình thỏa mãn
không có nghĩa là mình tự cao tự đại. Mình thỏa mãn, mình hết sức, mình tận lực của mình thôi. You should be proud that you give it your all. You try your best. That's good enough. Yes. That's what I mean by pride. Okay? This is what I remind these trainees, my love form people, the same thing. We apply the same standards as love form people. We try our best. That's it. It's the attitude. Cái thái độ mình như vậy. Mình cố gắng hết sức của mình thôi. At the end of the day, that's it. That's all you have. Okay? That's wisdom. Cái đó là trí huệ. You tried everything already. What else have you got? Mình hết sức rồi, còn cái gì nữa đâu. It's called contentment. There's nothing else you can do. Okay? Does it help? There is a very simple formula. You try your best in everything you do. Hết sức của mình. Mình làm gì mình hết sức hết. Once you've done everything, wisdom is that to recognize when you've done everything and stop worrying. Cái trí huệ là khi mình biết, mình hết sức mình rồi. Và mình sẽ ngừng lại, mình không còn lo âu nữa. That's wisdom in there. To try your best. And then once you realize you try your best, then there's nothing more to think about, nothing more to worry about. Mình để tận lực, mình hết sức của mình rồi, thì có gì mà lo nữa đâu. Sức mình chừng đó, that's all you have. How does worrying is going to help you? Mình lo để có lợi gì được hơn không? It's wishful thinking. Cái lo chỉ là cái không cần thiết. Okay? So if Lara Elena does not compete at the school, that's a bad attitude. Okay? She should try without looking at his competition. If the teacher says, do it and run around and, you know, and do it your best, you try your best. That's it. But there's no competition. Người ta bắt mình làm việc, mình dùng hết sức của mình làm thôi. Chứ mình không có cạnh tranh với ai. You only compete against yourself. That's called wisdom. Okay? You push yourself. Okay? Because you don't push yourself, you're not gonna improve. Cái vì không có tự đẩy mình nữa, thì mà sao mình tiến bộ được? When I say no competition with others, but you compete against yourself. That's wisdom. Does it make sense? Wisdom is not in wasting your doing things that are not necessary, and yet you're improving. Okay? Because I know I'm anticipating someone to ask me, if you don't compete, how are you going to improve? You compete against yourself only. Mình chỉ cạnh tranh với mình thôi. Not others. Yes? Okay. That's all I have for you today. Ngày nay có chừng nữa thôi. Any final questions? Yes, sir. And? What's the problem? Well, it's like how to find that sense of purpose or motivation. A good question. Có người nói là bây giờ chỉ muốn đi tà là không muốn cạnh tranh. Thì làm sao bây giờ? Yes? That's attachment of being laziness. Rất là lười. Sort of attachment, being comfort, being like cruising, not doing his best
your best, it requires a lot of energy and time. It's two aspects. Có hai khía cạnh. Number one, you can only try your best when you're easier to try your best when you're interested. Mình tận lực khi mình thích làm, mình thường tự động mình sẽ tận lực. When you like it, naturally you try your best. Okay? That's what happens. If you really like it, you will try your best. Mình thích tự động mình sẽ hết sức tận lực mình. What's another case where you try your best? Thứ nhì là sao? Motivation. Professionalism. Because you what I call by professionalism is that you're there to serve a purpose. What purpose? Your boss's purpose. It's called professionalism. I call professionalism. Mình ở đó để mình phục vụ cho ông sếp của mình. Therefore, you try your best. Okay? You try your best because that's how you show your gratitude. That's called wisdom. You show your gratitude to your boss. Mình vào sở mình làm việc, mình cố gắng hết sức của mình để mình đáp cái ơn boss của mình. He's going to sign your check. That's all you have to think about. Chỉ cần biết là ông boss mình, người ta ký giấy trả lương cho mình. You should show your gratitude. Mình phải biết đáp cái ơn đó. As long you take money from him, from her, show your gratitude. It's that simple. Người ta, the boss could be your customers. If you're self-employed and no one hires you, your boss is your customer. You try your best. You always try your best for your boss. Mình cố gắng hết sức của mình cho ông chủ của mình. That's all you do. You go home, your boss is your wife, try your best for her. Okay? Về nhà, boss mình là vợ mình, thì mình dùng hết sức mình làm việc cho vợ mình. See? I'm a feminist at heart. They're happy. See that? It's a very simple model. It's called wisdom. It's that you try your best for your boss. That's all. You don't think about taking it easy. Mình nghĩ đến chuyện tà. There's something called decency, something called gratitude. Appreciation for what you got, what you're receiving. Mình biết quý trọng cái mình được cho, người ta cho mình. They give you dignity. They give you money to bring home to feed your family. You should be grateful. That's simple. Okay? All right. Let's stop here and go to lunch.